Rồi chào mọi người đến với kênh của cửa hàng Phú Hương ha. Để bấm đăng ký kênh bên em để theo dõi những cái video clip về máy móc mới nhất. Thì hôm nay bên em sẽ làm về cái máy cắt cỏ Ronin 4000 BH2510 máy in Sa băng ha. Đây là phiên bản màu vàng rất là đẹp, màu rất là sáng ha. Ghi đông tay ga là ghi hết ha. Lắp của nó riêng luôn. Con này giá hiện tại bên em là khoảng trên 2 triệu. Ok. So với những cái mẫu máy Honda 4 kỳ thì nó cùng công suất và cái giá của nó rẻ hơn, chất lượng là như Honda ha, không hề thua kém, thậm chí là hơn Honda luôn. Cái nổ của nó rất là nhỏ nhẹ. Bên em là bao mọi người là phát nổ nha, rất là dễ nổ. Thế đó là cái chạy nước. Đây là cái nắp nhớt của nó nha. Con này khá là nhẹ ha, con này 4 kỳ nhưng mà nó nhẹ hơn Honda, nó khoảng 5 kg thôi. Bô còn rất là sáng đẹp. Rồi mọi người nào, khách hàng nào có nhu cầu mua cái con Ronin BH2510 này 4 kỳ này thì cứ liên hệ với số điện thoại trên video clip này đang thể hiện ha, hoặc là gọi trực tiếp qua cái trạm clip này. Số chính của bên em là cái này ha, hoặc là có thể liên hệ trực tiếp qua Zalo rồi bên em sẽ trả lời những cái phần kỹ thuật cho mọi người. Rồi một lần nữa là anh chị em cô bác nào có đi ngang qua xem video thì bấm đăng ký kênh bên em ha, để ngày càng nó phát triển, để bên em làm nhiều video đến hơn về cái máy đồ về Nhật này. Rồi, thân ái xin kính chào.